Okay, let's go. Chào mọi người, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lang Thang cùng Đức. Nhân dịp được nghỉ mấy ngày, mình đã quyết định xách vali lên để thực hiện một chuyến hành trình mới. Và điểm đến lần này của mình chính là Rotterdam, thành phố cảng đầy năng động, hiện đại và được mệnh danh là thủ đô kiến trúc của Hà Lan. Khác với vẻ cổ kính, yên bình của Amsterdam, Rotterdam sẽ mang đến cho chúng ta một góc nhìn hoàn toàn phá cách với những tòa nhà chọc trời và những công trình có thiết kế vô cùng độc lạ. Hành trình khám phá của mình sẽ chính thức bắt đầu từ nhà ga trung tâm Rotterdam, một biểu tượng kiến trúc cực kỳ hoành tráng và cũng là cửa ngõ đón chào du khách từ khắp nơi trên thế giới đến với thành phố này. Khoảnh khắc vừa bước chân ra khỏi cửa nhà ga, cảm xúc trong mình thực sự rất đặc biệt. Lúc này trời đã về muộn, không gian xung quanh khá vắng lặng, rất ít người đi lại trên đường, chỉ có tiếng gió thổi nhẹ giữa các khe tòa nhà. Đứng giữa quảng trường rộng lớn, ngước mắt nhìn lên là những tòa nhà cao tầng sừng sững, hiện đại che dợp cả khoảng trời, mang lại một cảm giác vừa choáng ngợp, vừa có chút cô đơn nhưng lại cực kỳ kích thích máu phiêu lưu của một kẻ thích lang thang. Trước khi chúng ta cùng nhau đi sâu vào từng ngõ ngách, trải nghiệm nhịp sống và văn hóa của con người nơi đây vào ban ngày, mình muốn dành tặng cho mọi người một món quà đặc biệt. Ngay sau đây, xin mời các bạn cùng thưởng thức những thước phim ấn tượng, lung linh nhất về toàn cảnh Rotterdam khi màn đêm buông xuống. Phải công nhận là thành phố này khi lên đèn khoác lên mình một chiếc áo rực rỡ, huyền ảo và mang hơi thở tương lai cực kỳ mãn nhãn luôn mọi người ạ. Bây giờ thì không để mọi người phải chờ đợi lâu nữa, mời các bạn cùng hướng mắt lên màn hình và tận hưởng những góc quay đêm siêu đẹp này nhé. Thực chất thì đây cũng chỉ là một đoạn video ngắn thôi, mọi người ạ. Mình quay chủ yếu nhằm mục đích giải trí, thư giãn vui vẻ và ghi lại những khoảnh khắc ngẫu hứng trong chuyến đi này là chính. Nói qua một chút về Rotterdam cho những ai chưa biết, thì đây là thành phố lớn thứ hai của Hà Lan và sở hữu một trong những cảng biển lớn nhất thế giới.
Điểm đặc biệt là trong chiến tranh thế giới thứ hai, gần như toàn bộ trung tâm thành phố đã bị san phẳng bởi bom đạn. Thay vì phục dựng lại những nét cổ kính cũ, người dân nơi đây đã quyết định tái thiết nó thành một sân chơi cho các kiến trúc sư hàng đầu thế giới thỏa sức sáng tạo. Chính vì vậy, Rotterdam ngày nay hiện lên như một thành phố mang hơi thở của tương lai, một bảo tàng khổng lồ ngoài trời dành cho những ai yêu thích sự phá cách và nghệ thuật đương đại. Cái khách sạn mà mình thuê nằm cũng không quá xa nhà ga trung tâm, nên sau khi ngắm nghía xung quanh một hồi, mình quyết định sẽ đi bộ về khách sạn để vừa tiết kiệm chi phí, vừa có cơ hội ngắm nhìn phố xá Rotterdam kỹ hơn. Con đường đi bộ từ ga trung tâm dẫn vào khu trung tâm thành phố thực sự rất thông thoáng và hiện đại. Đi bộ được một lát thì mình cắt qua khu phố tàu China của Rotterdam. Khu này nằm ngay trên trục đường chính. Đập vào mắt mình là các biển hiệu chữ Trung Quốc lên đèn sáng trưng, dọc hai bên đường là hàng loạt các quán ăn châu Á, tiệm trà sữa, tiệm vịt quay. Nhìn vừa thân thuộc mà vừa có một nét giao thoa văn hóa rất thú vị giữa lòng châu Âu. Ra khỏi khu phố tàu, mình tiếp tục dạo bước dọc theo một con kênh yên bình để hướng về phía trung tâm. Ngay tại khu vực này, mình vô tình bắt gặp bức tượng mang tên Unbroken Resistance, hay còn gọi là sự kháng cự kiên cường. Đây là một đài tưởng niệm bằng đồng rất có ý nghĩa của thành phố, khắc họa hình ảnh một người đàn ông đứng hiên ngang, biểu tượng cho tinh thần bất khuất của người dân Rotterdam trong những năm tháng chiến tranh khốc liệt. Đi tiếp thêm một đoạn ngắn nữa, dọc theo tuyến phố đi bộ này là một loạt các bức tượng và tác phẩm điêu khắc mang đậm tính nghệ thuật đương đại nằm rải rác hai bên đường. Rotterdam vốn nổi tiếng là một bảo tàng nghệ thuật ngoài trời mà, nên đi đâu bạn cũng sẽ bắt gặp những góc trang trí, những khối kiến trúc sắp đặt vô cùng sáng tạo và cá tính. Đang đi bộ thong dong, tự dưng nhìn không gian xung quanh lên, đèn lên hình ấn tượng quá. Thế là cái máu nghề nghiệp lại nổi lên, mình quyết định dừng lại, tìm một khoảng trống an toàn để lôi máy ra quay thêm vài cảnh flycam từ trên cao. Bình thường đi du lịch, mọi người cũng đã quá quen thuộc với các góc nhìn quen mắt ở dưới mặt đất rồi. Riêng mình thì mình vẫn luôn đặc biệt thích cái cảm giác được ngắm nhìn mọi thứ từ góc nhìn chim bay. Từ trên cao nhìn xuống, những con kênh, những ánh đèn xe chạy và các khối nhà cao tầng của Rotterdam hiện lên một cách hoàn toàn khác biệt và vô cùng ảo diệu. Bây giờ thì không rông dài nữa, mời mọi người cùng mình đổi góc nhìn lên bầu trời. They will come, they will come, like the sun, like the sun. They will be, they will be everything. Everything. When you put it out there and it's pure. Can't ask for anything more, anything more. Want to do this for you wholeheartedly. They will come, they will come, like the sun, like the sun. They will be, they will be everything. Everything. Can't really be enticed, although it's very nice. In my space I feel most comfortable. Choose what you like, choose your people, choose your time, choose to be vibrant, choose to feel yourself,
choose to transcend, choose to be your own friend. Sáng hôm sau mình thức dậy từ khá sớm để tiếp tục hành trình. Bước ra ngoài ban công thì thấy thời tiết hôm nay không được lý tưởng cho lắm. Trời khá âm u, mây xám giăng kín và có một cơn mưa nhỏ cứ âm ỉ, rả rích rơi. Thế nhưng mà đối với một kẻ đã quen với những thử thách bất ngờ của thời tiết trên các cung đường xê dịch như mình thì chút mưa lạnh này cũng không thành vấn đề gì cả. Nghỉ ngơi thì cũng đã đủ rồi, chẳng lẽ lại chịu thua thời tiết mà ôm gối ở phòng đúng không mọi người? Thế là mình vẫn quyết định khoác thêm chiếc áo ấm, che chắn lại máy móc cẩn thận rồi xách máy đi loanh quanh để ngắm nhìn khu cảng Rotterdam vào buổi sáng sớm. Cảm giác đi bộ dọc theo khu bến cảng lúc này thực sự đặc biệt và mang lại cho mình nhiều cung bậc cảm xúc khó tả. Không gian rộng lớn, bao la của bến cảng kết hợp với những làn gió biển mang hơi nước mát lạnh thổi vào làm cho tâm hồn mình thấy nhẹ nhàng và sảng khoái hẳn đi. Mặc dù trời đang mưa và thời gian vẫn còn khá sớm, nhưng đập vào mắt mình lại là hình ảnh dòng người đạp xe qua lại trên các ngã đường vẫn rất tấp nập và hối hả. Nói về văn hóa đi xe đạp thì có lẽ không đâu qua được đất nước Hà Lan này rồi. Ở đây, xe đạp không chỉ đơn thuần là một phương tiện giao thông để tiết kiệm hay bảo vệ môi trường, mà nó đã trở thành một nét văn hóa, một lối sống ăn sâu vào máu của từng người dân từ già đến trẻ. Bất kể là ngày nắng ráo đẹp trời hay những ngày mưa gió, sương mù lạnh giá như hôm nay, bạn vẫn sẽ bắt gặp hình ảnh người dân thong dong trên chiếc xe đạp, mặc áo mưa, che ô hoặc cứ thế đội mưa đạp xe đi làm, đi học với một phong thái vô cùng bình thản. Nhìn cách họ đạp xe một cách điêu luyện và nhẹ nhàng giữa những làn đường dành riêng rộng rãi, mình thấy vừa thú vị, vừa có chút ngưỡng mộ cái nhịp sống năng động nhưng không kém phần thanh bình này. Nhìn những chiếc tàu hàng khổng lồ, những chiếc cano đang neo đậu im lìm trên mặt nước phẳng lặng, dòng người và xe đạp cứ thế lướt qua nhau trong sự yên ắng của buổi sớm mai. Mình tự nhiên cảm nhận được một sự yên bình đến lạ kỳ. Nó hoàn toàn khác xa với sự ồn ào, còi xe inh ỏi hay sự náo nhiệt thường thấy của một thành phố cảng được mệnh danh là lớn nhất nhì thế giới. Chuyến đi này bản chất của mình là để thư giãn, giải tỏa đầu óc sau những ngày bận rộn và chính cái không gian tĩnh lặng, trầm mặc dưới làn mưa này lại đang hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vỗ về và chữa lành cho tâm trí của mình một cách trọn vẹn nhất. Mặc dù thời tiết có chút mây mù bao phủ và mưa nhẹ bay bay, nhưng nếu chỉ đứng dưới đất và nhìn ngắm xung quanh thì thực sự chưa đủ để lột tả hết được cái sự hoành tráng của thành phố kiến trúc này. Thế là cái máu flycam trong người mình lại trỗi dậy. Mình đã tìm một vị trí thích hợp, che chắn cẩn thận để cho chiếc camera bay cất cánh thẳng lên bầu trời. Mình muốn tiếp tục mời mọi người cùng ngắm nhìn toàn cảnh khu cảng buổi sáng này từ góc nhìn trên cao để thấy được một diện mạo hoàn toàn khác biệt của Rotterdam. Từ trên cao nhìn xuống, dù trời âm u, nhưng những tòa nhà cao tầng với kiến trúc góc cạnh đầy phá cách, những cây cầu mang tính biểu tượng như cầu Erasmus sừng sững bắc ngang sông hiện lên vô cùng sắc nét và hoành tráng. Dưới màn sương mờ huyền ảo và những hạt mưa nhẹ giăng lối, cả thành phố và khu cảng Rotterdam hiện lên với một vẻ đẹp trầm mặc, kiêu hãnh, vừa hiện đại lại vừa có chút gì đó rất điện ảnh, giống như một phân cảnh trong các bộ phim bom tấn vậy. Bây giờ thì không để mọi người phải chờ đợi lâu nữa, mời các bạn cùng hướng mắt lên màn hình, đổi góc nhìn lên bầu trời và thưởng thức những thước phim flycam buổi sáng siêu mãn nhãn này của mình nhé.
Sau khi kết thúc những thước phim từ trên cao thì lúc này trời cũng đã may mắn tạnh mưa, tuy nhiên bầu trời vẫn giữ một màu âm u, xám xịt và những cơn gió biển bắt đầu nổi lên thổi rất to, lồng lộng giữa các khe nhà chọc trời. Thời tiết có chút lạnh và thử thách hơn, nhưng tinh thần lang thang của mình thì không vì thế mà giảm nhiệt. Mình lại tiếp tục rảo bước đi dạo để khám phá sâu hơn vào lòng thành phố, và hướng đi lần này của mình là tiến về phía Bảo tàng Hàng hải Maritime Museum, một trong những khu vực lâu đời và giàu tính lịch sử bậc nhất của cảng Rotterdam. Khi đặt chân đến khu vực Bảo tàng Hàng hải này, nhìn những mô hình tàu cổ, những chiếc cần cẩu lịch sử nằm đan xen giữa không gian hiện đại xung quanh thấy ấn tượng quá, và tất nhiên, hôm nay thực sự mang lại một cảm giác vô cùng khác lạ, vì trời âm u và gió to nên các con phố đi bộ dưới đất nhìn thoáng đãng và có phần thưa thớt hơn hẳn ngày thường. Những dòng xe cộ, những làn đường dành riêng cho xe đạp đan xen nhau như những mạch máu chạy dọc khắp thành phố, uốn lượn quanh những khối kiến trúc vuông vức, hiện đại. Cái nét vắng lặng của buổi sáng ngày thời tiết dở dở, ương ương này lại vô tình làm tôn lên sự vĩ đại và bề thế của những tòa nhà cao tầng xung quanh. Là một người đam mê những góc nhìn từ bầu trời, mình lại không thể kìm lòng được mà muốn cho mọi người xem thêm vài cảnh quay ngắn về khu vực này từ trên cao. Đây thực sự là một góc nhìn cực kỳ độc đáo và ấn tượng, mà cá là nếu đi du lịch bình thường thì không mấy ai có cơ hội được tận mắt chiêm ngưỡng đâu, mọi người ạ. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down, overthink. I wanna cry every tear I got. Put on a dress, be a stranger's dream. Lock up this heart of mine, wanna wear it on my sleeve. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new, and I wish it wasn't blood. My mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Wanna throw away your vanity. Wanna wear it to sleep tonight. Wanna wipe our slate clean. Wanna pick this thing up right where we left off. Wanna block your number, take one last time, make it another. Wish I was one or the other. I kinda wanna hate you, but I wanna love you too. I wanna hold you close and let you go. Find someone new, and I wish it wasn't blood. My mind's made up in two. What's killing me the most is knowing two things can be true. Mọi người nhìn xem, từ trên cao nhìn xuống thì thành phố Rotterdam hiện ra như thế nào, cảnh tượng đường phố buổi sáng. Đi bộ thêm một lát nữa thì mình đã đặt chân đến một trong những khu vực sầm uất và là địa điểm được nhiều du khách ghé thăm nhất khi đến với Rotterdam. Đó chính là khu chợ nhà lồng Markto. Phải nói đây là một tổ hợp cực kỳ hoành tráng với mái vòm khổng lồ, in hình những bức tranh hoa quả, thiên nhiên rực rỡ sắc màu treo ngay trên đầu. Điều thú vị là khu Markto này nằm ở một vị trí cực kỳ đắc địa, bao quanh bởi một loạt các công trình mang tính biểu tượng khác ở thành phố mà bạn chỉ cần đứng một chỗ là có thể check in được hết. Ngay sát bên cạnh là ga tàu Block với phần mái hình chiếc nón bay độc lạ. Đối diện qua một chút chính là khu nhà lập phương Cube Houses Cubus Vonischen nổi tiếng thế giới. Những ngôi nhà màu vàng nghiêng một góc 45 độ nhìn siêu thực như trong phim viễn tưởng. Và ngay phía trước mặt Markto là quảng trường Binnenrod rộng lớn. Vào những ngày chợ phiên, toàn bộ khu quảng trường và không gian xung quanh này sẽ biến thành một khu chợ ngoài trời khổng lồ, nơi người dân và du khách tấp nập đổ về để mua bán từ hoa tươi, quần áo cho đến các món ăn đường phố thơm phức. Nhịp sống ở khu vực này lúc nào cũng tràn đầy năng lượng và màu sắc, trái ngược hoàn toàn với cái vẻ trầm mặc của khu cảng lúc sáng sớm. Bây giờ thì mình mời mọi người cùng hướng mắt lên màn hình để ngắm nhìn toàn cảnh khu bảo tàng hàng hải và sự độc đáo của cụm kiến trúc Markto Cube Houses từ góc nhìn flycam của mình nhé. You just gotta be fearless.
Go out on a wire, live in the moment, turn it up louder. This is what you're made for. You just gotta be fearless. You just gotta be fearless. Phải công nhận là mỗi lần bay flycam, mình luôn cảm thấy bản thân cực kỳ may mắn khi ghi lại được những thước phim từ trên cao như thế này. Những góc nhìn từ bầu trời không chỉ giúp cho mình, một người cầm máy, thỏa mãn cái đam mê bắt chọn không gian, mà còn giúp cho tất cả mọi người đang ngồi trước màn hình có thể thấy được một diện mạo hoàn toàn mới. Một vẻ đẹp góc cạnh và vĩ đại của Rotterdam mà nếu chỉ đi bộ dưới đất thì không bao giờ chúng ta hình dung ra được. Sau khi check-in xong khu chợ Marktl và những ngôi nhà lập phương độc đáo, mình lại tiếp tục dạo bước đi bộ sâu vào phía trong trung tâm thành phố. Khu vực trung tâm của Rotterdam thực sự là một thiên đường mua sắm và đi bộ với những tuyến phố rộng thanh thang như Liên Baan hay Kruisingel. Nơi này đan xen giữa những cửa hàng thời trang hiện đại, những tòa nhà kính sáng loáng và cả những quảng trường mở, nơi con người và nhịp sống đô thị giao nhau một cách rất hối hả, năng động. Lúc này thì cũng đã đến giờ mình phải quay trở về khách sạn để lấy lại số hành lý đã gửi lại từ sáng. Sau khi thu xếp đồ đạc xong xuôi, mình bắt đầu hành trình đi ngược lại hướng nhà ga trung tâm để chuẩn bị di chuyển tới điểm đến tiếp theo. Đi bộ trên cùng một con đường dẫn ra ga, mình lại không kìm được mà so sánh với cảnh tượng của tối hôm qua. Nếu như tối qua, con đường này mang một vẻ tĩnh lặng, có chút cô đơn dưới những ánh đèn vàng huyền ảo, thì buổi trưa nay, mọi thứ như bừng tỉnh, đường phố tấp nập tiếng bước chân của dòng người qua lại, tiếng chuông xe đạp reng reng vui tai và những tòa nhà chọc trời cũng trở nên gai góc, sắc nét hơn dưới ánh sáng ban ngày. Nhìn dòng người hối hả, trong lòng mình tự dưng dâng lên một chút cảm xúc tiếc nuối. Ghé qua Rotterdam lần này đúng là một quyết định ngẫu hứng và mình không có quá nhiều thời gian để ở lại đây lâu hơn. Đào sâu hơn những góc vu phố hao khác của thành phố cảng này do đã có những dự định và hành trình tiếp theo đang chờ đón phía trước. Nhưng không sao, sự dang dở lúc nào cũng là cái cớ hoàn hảo nhất cho một cuộc hẹn quay trở lại trong tương lai, đúng không mọi người? Khi ra tới nhà ga trung tâm, trước khi vào bên trong mua vé, mình có rẽ qua khu vực bãi gửi xe đạp nằm ở phía sau nhà ga. Và thú thật với mọi người, đây là lần đầu tiên trong cuộc đời mình được tận mắt nhìn thấy một số lượng xe đạp khổng lồ đến như vậy. Nó không phải là vài chục hay vài trăm chiếc đâu, mà là hàng ngàn, hàng vạn chiếc xe đạp được xếp tầng tầng lớp lớp, ngay ngắn và kéo dài tít tắp như một đại dương xe đạp vậy. Đúng là phải đến tận nơi, nhìn thấy cái bãi gửi xe vô cực này thì mới thực sự thấu hiểu thế nào là quốc gia của xe đạp. Một trải nghiệm mắt thấy tai nghe khiến mình thực sự bị choáng ngợp. Hành trình lang thang ngắn ngủi nhưng đầy thú vị tại thành phố cảng Rotterdam của mình xin được phép khép lại tại đây. Cảm ơn mọi người rất nhiều vì đã đồng hành cùng mình tới tận những phút giây cuối cùng này của video. Nếu mọi người thấy video này ổn, những thước phim này xem giải trí và thư giãn tốt thì nhớ đừng quên ấn nút thích like, bấm đăng ký kênh và để lại một bình luận ở phía dưới để đóng góp ý kiến cho mình rút kinh nghiệm cho những tập sau nha. Sự tương tác và ủng hộ của mọi người chính là động lực lớn nhất để mình tiếp tục xách máy lên và đi đấy. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video và hành trình tiếp theo nhé. Bye bye mọi người.